Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 5, lấy một từ khóa từ người dùng nhập vào trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng lấy một từ khóa từ người dùng nhập vào. Chúng ta đặt tên lệnh mới là getKeyword. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến prompt option và hiển thị bên dưới command line với các lựa chọn để người dùng chọn. Thiết lập các thuộc tính của prompt option. Tạo một thông báo với nội dung hỏi người dùng có muốn tìm hiểu về lập trình AutoCAD.net. Tạo một từ khóa với hiển thị text là có. Tạo một từ khóa với hiển thị text là không. Thiết lập giá trị mặc định người dùng chọn là có. Khai báo một biến prompt result để lấy một từ khóa mà người dùng chọn. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng chọn. Nếu người dùng chọn có hoặc không.
Nếu người dùng chọn có thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo chào mừng người dùng. Nếu người dùng chọn không thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo cảm ơn người dùng. Nếu người dùng bấm nút ESC thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo rằng người dùng đã bấm nút ESC. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netlode để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Get Keyword. Bạn chọn là có. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung chào mừng bạn. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh Get Keyword để kiểm tra một lần nữa. Bạn chọn là không. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung cảm ơn bạn. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh Get Keyword để kiểm tra một lần nữa. Lần này bạn hãy thử nhấn ESC nút để xét trường hợp bạn muốn hủy lệnh Get Keyword. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung thông báo cho bạn biết rằng bạn đã bấm nút ESC. Bạn đã viết thành công câu lệnh lấy một từ khóa từ người dùng nhập vào. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.